Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay là mình sau một thời gian dài ở nhà và mùa đông ngủ đông thì bây giờ mình lại phải ra ruộng làm đồng đây. Và hôm nay là ngày đầu tiên đi làm đồng của mình. Chuẩn phong cách nông nghiệp chưa ạ? Nhân dịp hôm nay đi làm nông thì mình sẽ tâm sự với các bạn về việc chồng mình đã lừa mình như thế nào. Trời ơi, đúng là một cú lừa ngoạn mục. Và trăm đường thì không tránh phải số các bạn ạ. Ngày hôm nay là ngày đầu tiên mà mình đi làm nông đây. Sau một mùa đông ngủ đông rồi là chơi dài trong vòng mùa đông, bây giờ đã bắt đầu vào mùa làm nông rồi. Và đây là ruộng nhà mình để làm nông. Đây là khu vực ruộng để làm nông ở Hàn Quốc. Ruộng thì tùy nhà, có nhà thì rộng, có nhà thì hẹp. Tuy nhiên thì đất này không phải là đất của nhà mình đâu. Nhà mình mà có một khu đất như thế này thì mình sắp thành giàu rồi. Đất này là nhà mình thuê đó. Chồng mình thuê của một người Hàn Quốc. Ông nhiều tuổi rồi cho nên là ông không làm nông được nữa, là ông cho thuê. Ông cho thuê thì bây giờ vợ chồng mình thuê lại làm nông để kiếm thêm tiền. Tại chồng mình công việc không kiếm được nhiều tiền cho nên là phải đi làm thêm. Đây là công việc làm thêm để kiếm tiền đó. Làm nông thì nhà mình đến mùa thì thường trồng ớt và trồng một số các loại cây như là bắp cải, cà chua, rồi nói chung là những cái đồ phục vụ để bán rồi là kiếm một chút thu nhập. Và nhân dịp hôm nay đi làm nông thì mình lại nghĩ đến cái vụ ngày trước chồng mình lừa mình các bạn ạ. Ôi ơi, lời của các ông đúng là không tin được ông nào ha. Đợi để mình bỏ cái cuốc xuống đây, bỏ cái cuốc xuống đã. Trời ơi, cuốc với xẻng. Phải đi đào đó hôm nay. Nó rơi rồi. Phải đi đào, hôm nay phải đi đào cây. Hôm nay nhà mình đào cây bán. Bây giờ là tháng 3 nhỉ, giữa tháng 3 thì ở Hàn Quốc bắt đầu đào và trồng một số các loại cây. Và đây là cái cây mà mình sẽ đào. Đây, cây này gọi là cây tu lúp, rất là cao. Năm ngoái nhà mình trồng hơn 1 năm rồi. 1 năm thì cây nó cao như thế này cũng rất là ok. Và nhìn những cái cây cao này cũng rất là thích. Bây giờ thì nhà mình sẽ đào cái cây này và đi bán một cây này là 1.700 won hoặc là 2.000 won. 2.000 won một cây là khoảng 20.000 tiền Việt. 20.000 tiền Việt, 2.000 won một cây là 40.000 tiền Việt chứ. 40.000 Việt Nam đồng một cây. Cây nào rẻ thì khoảng 38.000. Và bên cạnh ruộng nhà mình đây thì có một cái dòng suối. Đây là một dòng suối mà nhà mình hay lấy nước để tưới nông nghiệp. Các bạn có thể thấy nước suối rất là trong. Đó. Nước suối này rất là trong và nhìn rất là sạch sẽ. Chẳng khác gì nước suối ở Việt Nam cách đây 10 năm mà mình hay đi tắm sông. Ngày xưa mình hay đi tắm sông lắm, nhưng mà bây giờ nước ở Việt Nam thì khá là ô nhiễm rồi nên cái việc tắm sông thì đã hạn chế và rất là ít người đi tắm sông. Và bây giờ thì bên Hàn Quốc cái việc xử lý nước thải của họ rất là tốt, cho nên là nước ở ngay sông bên cạnh thành phố thôi, nước cũng sạch như vậy. Ngoài ra thì ở Hàn Quốc thì thú hoang dã rất là nhiều. Và đây là cái lông thú mà cái con thú nó đã chết ở cái khu vực ruộng nhà mình. Mùa đông thì thú nó lạnh mà không có thức ăn ấy, họ xuống những cái vùng đồi núi như thế này để tìm đồ ăn. Tuy nhiên thì đói quá nhưng có thể là cũng bị chết đói cũng rất là nhiều. Đây các bạn có thể thấy xương này. Đây là xương chân bên này. Cái con này nó to giống như là con chó ở Việt Nam vậy. Nó cũng khá là to và là một loại động vật trên núi. Nhìn cái chân nó to như thế này mà. Nguyên nhân chết thì theo mình thì cũng chỉ là do quá lạnh và đói thôi, chứ còn thực ra thì cũng không thể biết chính xác được. Ông chồng lừa tình của mình đã đến rồi đây. Ông chồng nông nghiệp, trời ơi. Đó. 안녕하세요. 뭐 하려고요? 투릅나무 캐요? 알겠습니다. Và mình tâm sự với các bạn cái việc chồng mình đã lừa mình như thế nào. Thì trước khi cưới thì hai đứa có nói chuyện với nhau là sau này về lấy chồng Hàn Quốc đó, thì mình sang Hàn Quốc thì mình sẽ giúp chồng làm nông. Cũng đợt đấy là cũng có nói là giúp làm nông rồi. Tuy nhiên thì đợt đó thì chỉ là nhà chồng mình có một cái khu núi
Nói chung là khoảng bao nhiêu nhỉ? Khoảng 500 mét vuông, 500-700 mét vuông gì đó. Đó, ở trên núi rất là xa, mà đi từ nhà mình ở đây mà đến cái núi đó là phải mất 3 tiếng đồng hồ ấy. Rất là xa, cho nên là chỉ một tuần, cuối tuần là lên núi đó làm như là dãy cỏ với lại chăm một số các loại cây ở trên núi thôi. Thì chồng mình có nói là một tuần đi một lần, làm một lần thôi. Thì mình cũng đồng ý, mình nghĩ là một tuần thì lên đó 2 ngày cuối tuần đấy thì chỉ thứ nhất là để thư giãn, thứ hai là để làm một số công việc nông nghiệp thì cũng ok, như là tập thể dục thôi. Nói chung là vất vả 2-3 ngày thì cũng không sao. Đó, thì trước khi cưới là còn nói chuyện với nhau như thế rất là rõ ràng rồi, thì mình mới nghĩ là vậy thì cũng được. Đó, đến khi sang Hàn các bạn có biết không, chồng mình nói là em ơi anh mới thuê đất xong, mà mình nói anh thuê bao nhiêu. Trời ơi, chồng mình thuê đúng 1 mẫu luôn, đúng là cái khu này rộng khoảng 1 mẫu luôn đó. Đó, từ khu bên này đến cái khu đằng này. Đó, từ xa tít đến cái nhà đằng kia. Đó, nhà xanh xanh đằng kia xa. Trời ơi, khoảng mẫu ruộng á. Ôi trời ơi, mình sốc luôn trời. Thế là mình mới nghĩ là cái cuộc đời làm nông của mình đã bắt đầu rồi. Và có nghĩa là chẳng có ngày nào được nghỉ cả. Không phải là chỉ có cuối tuần làm không đâu, mà là ngày nào mình cũng còn được làm nông nữa cơ. Trời ơi, đấy là một cú lừa ngoạn mục của chồng mình. Các ông thì cứ nói một đằng xong rồi làm một nẻo các bạn ạ. Rồi là cái việc mình trước khi sang Hàn ấy thì mình cũng nói chồng là ví dụ như anh ơi sang đây thì anh cho em bao nhiêu tiền tiêu vặt. Mới đầu thì chồng mình nói là anh sang anh cho 400.000. 400.000 thì em bảo là 400.000 thì chỉ để em tiêu vặt thôi, xong rồi chi tiêu cho cái mục đích của mình thôi. Tuy nhiên thì sang đến nơi các bạn có biết chồng mình cho bao nhiêu không ạ? Cho được 300.000 mà lại còn nói em ơi tiền này để em mua thức ăn, mua lo việc trong nhà đấy. Lấy đâu ra tiền tiêu vặt nữa. Trời ơi, làm gì còn cái đồng nào nữa. Một tháng mà 300.000 hai vợ chồng mua đồ ăn thì có mà không đủ, xong rồi còn đói nhăn răng ra ấy. Trời, mình sốc luôn, toàn tập Trời ơi, được ông chồng đấy. Nên các bạn đừng có nghe mấy ông nói phét, mấy ông người toàn nói phét thôi các bạn ạ, chẳng giữ lời đâu. Cũng có rất nhiều mấy chị lấy chồng sang bên đây cũng toàn như thế thôi. Đấy, và đây ông chồng ông đã lừa em mà sang đây bây giờ em phải đi làm nông đấy các bạn ạ. Và làm nông trường kỳ luôn chứ không phải làm nông 1-2 ngày nữa, làm nông trường kỳ. Và đi làm nông thì không quên mang theo cái điện thoại để quay video up YouTube. Chồng em là một YouTuber nhá, YouTuber. 한국 캐는 정 선생. 그래. 그래, 구독자 있어요. 구독해주세요. 감사합니다. 구독해주세요. Chồng em thì cũng làm nông nghiệp nữa, cho nên là vừa làm nông này, vừa quay video này, vừa làm YouTube, thì đấy cũng là kết hợp một công đôi ba việc. Thôi bây giờ lấy chồng thì phải theo chồng thôi, đôi khi là cũng nghĩ là theo có cái số đấy các bạn ạ. Trước khi kết hôn thì mình nghĩ là cứ gặp ông nào mà cứ có vài ba mảnh ruộng này em bye bye thôi, em không có quen đâu, em cũng chẳng muốn kết hôn nữa. Tại vì từ nhỏ đến lớn là nhà mình là một nhà làm nông mà, mình lúc nào cũng làm nông á. Từ khi nhỏ đến khi mình đi học đại học là 18 tuổi, ngày nào tháng nào năm nào cũng làm nông, nào làm đến nỗi mà mình thấy sợ cái nghề nông nghiệp luôn. Cho nên là mình nói là sau này mình có lấy chồng thì không lấy chồng là làm cái nghề làm nông đâu. Vậy mà lấy chồng thì đã bị chồng lừa là anh em ơi cuối tuần làm có 2 buổi thôi, bây giờ thì lại làm trường kỳ rồi. Thế nhiều khi người ta mới bảo là trăm đường không tránh phải số. Cái số của em chắc nó phải gắn với nông nghiệp các bạn ạ. Cái số vất vả đó, suốt ngày cứ làm những cái việc vất vả rồi làm nông. Thôi nhận mệnh thôi, em nhận mệnh thôi, giờ em không biết làm thế nào cả. Giờ bỏ ông này đi thì nếu mà có bỏ ông này đi lấy ông khác thì cũng chắc cũng làm nông thôi đó. Hôm trước em mới gặp một cái chị người Việt Nam, thì chị mới tâm sự là chị ấy lấy một ông chồng Hàn Quốc. Lấy một ông chồng Hàn Quốc xong rồi thì sao ạ? Ông ấy không rượu chè này rồi không kiếm nhiều tiền, nói chung là làm cho chị không hạnh phúc. Sau đó chị bỏ cái ông ấy đi lấy một ông Việt Nam ở bên Hàn nhá. Có nghĩa là chị ấy đã có quốc tịch Hàn Quốc rồi, thì chị ở bên Hàn thì lại quen với một anh Việt Nam, thì cứ nghĩ là anh Việt Nam thì hiểu tiếng này rồi là quan tâm yêu đương đó, thì cưới nhau về thì có lẽ là sẽ được hạnh phúc. Cưới nhau về lại y hệt các bạn ạ. Ông kia cũng Việt Nam, lúc yêu thì không có gì đâu. Đấy, lúc lấy về bắt đầu rượu chè cũng đánh đập, cũng chửi bới, chẳng khác gì cái ông đầu tiên cả đó. Đấy, người ta bảo nhiều khi tránh vỏ dưa thì gặp vỏ dừa. Cũng chẳng chạy đi đâu được. Khổ lắm. Thế thôi, em nhận mệnh thôi bây giờ. Cuộc đời của em bây giờ là đi làm nông đây, đào cây. Bây giờ em đi đào cây các bạn ạ. Hôm nay là một ngày nắng.
bao nhiêu độ nhỉ? Bây giờ chắc là khoảng 14-15 độ thôi, nhưng mà nắng thì nó cũng khá là rát. 3 ngày làm về chắc là mặt em nó cháy thành than mất. Sang bên này thì mùa đông thì dưỡng da đẹp đẹp được một tí rồi, bây giờ lại đi làm nông thì đúng là chắc là chẳng đẹp được với ai đâu. Thôi vì sự nghiệp mà em mới xăm mày xong, hai cái lông mày của em như hai cái con sâu gió thế này. Trời ơi. Các bạn đừng có cười chứ. Em mới xăm xong ấy, để một thời gian nữa chắc là nó sẽ đẹp hơn. Hy vọng là vậy đi. Ngoài việc cùng làm nông với chồng thì mình còn giúp chồng quay video nữa. Đây cũng là một trong những cái công việc của mình. Mình thì thường hay giúp chồng làm việc này, quay video. Khi đi làm nông thì mình luôn chuẩn bị đầy đủ các dụng cụ như là găng tay, mũ, áo dài, ủng, nói chung là những cái đồ bảo hộ khi mà đi làm nông là những cái thứ không thể thiếu. Vì con gái thì rất là dễ bị tàn phai nhan sắc, cho nên những cái này là những điều cần thiết. Nông nghiệp thì có rất là nhiều những công việc khác nhau, và hôm nay thì mình đi đào cái cây này đây. Và bên Hàn thì họ dùng cái giống như là cái liềng để đào, đó có 4 cái ngoe như thế này. Đào rất là tiện lợi và rất là thích các bạn ạ. Để đào những cái củ ở trên núi đó, ngày xưa mình hay lên trên núi đào cái loại sâm đất để bán cho Trung Quốc. Khi đó thì đào được những cái củ to lắm, tuy nhiên là đào bằng cuốc cho nên là rất là mệt. Ở bên Việt Nam ngày thời đó mà có cái cây như thế này thì không biết là một ngày đào được bao nhiêu cân sâm đất. Bên Trung Quốc họ rất là thông minh, họ mua hết những cái sâm đất ở cái khu mình ở. Nó có một cái loại cũng gọi là thuộc cái dạng sâm đó, và nó sống ở trên núi, là một loại tự nhiên, họ mua về để làm thuốc. Hồi đó mình 13-14 tuổi đó, mình đào bán 1 cân là 9.000 bạn ạ. 1 cân sâm đó là 9.000 Việt Nam đồng. Và bây giờ thì loại sâm đã tuyệt chủng rồi, tại vì khi đó thì đã đào hết cả cây to cây nhỏ. Và bây giờ mình đã đào được một cây rồi đây, các bạn có thể thấy. Wow, rễ rất là dài đúng không ạ? Và cái rễ này thì mình bán cái cây đi, còn cái rễ thì mình lại cắt ra và trồng tiếp. Và cái loại ở đây là một giống cây rất là được yêu thích ở Hàn Quốc, cây tulip đó, cái ngọn đây bạn có thể thấy. Và cây này nó có gai nhá, cắm vào tay rất là đau ấy, cũng chẳng dễ gì đâu, mình cũng phải đào mãi, đào một lúc thì đau hết cả lưng. Ôi trời ơi, sao mà hồi làm nông mà tóc tai bù xù rũ vậy này các bạn ơi. Trời ơi, đúng là cái nghề làm nông là cái nghề phá hoại nhan sắc. Oh my god. Và bây giờ mình đi làm từ lúc 11 giờ, bây giờ là 3 giờ rồi, bây giờ mới về nhà đây. Chồng mình 3 giờ thì bắt đầu lại đi làm đi dạy ở trung tâm. Vì vậy là bây giờ về cho chồng đi dạy. Đằng sau xe thì nào là chất máy cày với cả máy bừa, rồi thùng ủng các kiểu. Trời ơi, cái xe nhà em thì phải nói là toàn đất với lại cái gì ấy. Xe này là xe nông nghiệp á. Vậy hôm nay mình đã có một ngày làm việc rất là mệt, và đã tập thể dục rất là nhiều. Bây giờ sẽ về nhà và nghỉ ngơi một chút. Hôm nay mình đã chia sẻ cho các bạn là chồng mình đã lừa mình như thế nào ở Việt Nam, và sang Hàn Quốc thì làm nông thì nó sẽ có những cái trường hợp như thế nào. Hy vọng mọi người like video và nhớ đăng ký kênh giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Ở đây lông trồng hói của mình đây, sau khi làm nông thì bây giờ mới được uống nước. Chồng mình cũng rất là vất vả, mình thì cũng giúp đỡ chồng thôi, chứ còn bao nhiêu việc vất vả thì chồng mình làm hết.